Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Nếu bạn là fan của tinh nghịch, chắc chắn không thể bỏ qua Quang Ân Chí Ngoại, bộ siêu phẩm được mệnh danh là có nam chính sát phạt hơn cả Vương Lâm, sắp sửa được ra mắt. Trong phần giới thiệu tác phẩm, nhị căn đại hé lộ, thiên địa là quán trọ của vạn vật chúng sinh, thời gian là khách qua đường của cổ kim, sự khác biệt giữa sinh và tử giống như khác biệt giữa giấc mộng và sự tỉnh giấc, biến đổi khôn lường, không thể dò hỏi. Vậy, vượt qua sinh tử, siêu thoát thiên địa, ở bên ngoài thời gian, thứ đang chờ đợi chúng ta là gì? Để trả lời cho câu hỏi này, ngay bây giờ hãy cùng mình khám phá những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 1 của Quang Âm Chí Ngoại các bạn nhé! Mở đầu bộ phim là một thế giới tận thế hoang tàn, bầu trời một màu nâu đen, mưa máu trút xuống một thành phố đổ nát đầy dãy thi thể xanh đen. Giữa khung cảnh hoang tàn đó, xuất hiện một thiếu niên khoảng 14 tuổi, lạnh lùng và kiên nhẫn như một thợ săn. Đó là Hứa Thanh, nhân vật chính của chúng ta. Hắn đang phục kích một con kền kền đang rỉa xác động vật. Cho đúng thời cơ con kền kền mất cảnh giác, hắn lao ra như tên bắn, tay cầm một que sắt mài nhọn. Con kền kền giật mình bay lên như đã quá muộn, một que sắt phóng ra, ghim chặt đầu nó vào một cỗ xe ngựa cũ nát. Thiếu niên mặt không đổi sắc, bình tĩnh đến lấy lại vũ khí và con mồi rồi lập tức rời đi. Hắn chạy xuyên qua thành phố, không phải để trốn chạy mà là đang chạy đua với thời gian. Bầu trời sắp tối và đó là một mối nguy hiểm cực lớn. Lát sau, Hứa Thanh lao vào một tiệm thuốc bỏ hoang để tìm kiếm kim sang thảo. Cởi lớp áo rách dưới, hắn để lộ một vết thương khủng khiếp trên ngực, miệng vết thương đã bắt đầu thâm đen. Hứa Thanh nghiến răng, bôi thẳng thuốc lên, cơn đau dữ dội khiến toàn thân run lên, nhưng hắn vẫn cắn răng chịu đựng. Xong việc, hắn lấy ra một tấm bản đồ rách nát của thành phố, hầu hết các khu vực đã được đánh dấu, chỉ còn lại 2 nơi chưa tìm kiếm. Trước khi đi, thiếu niên lột chiếc áo ra còn nguyên vẹn trên một thi thể lão nhân mặc vào người để giữ ấm. Sau đó, hắn khẽ vuốt mắt cho người đã khuất. Rất nhanh, màn đêm buông xuống, thành phố biến thành địa ngục với những tiếng gào thét quỷ dị. Hứa Thanh chui vào một cái hang đất nhỏ, dùng đá lấp kín lối vào. Đây là nơi trú ẩn của hắn. Bên trong, hắn xé xác con kền kền và ăn sống một cách bình thản. Đêm đó, trong lúc chạy trốn, Hứa Thanh bất ngờ phát hiện một bóng người ngồi dựa vào bức tường trong phế tích. Điều kinh dị là da của người này có màu sắc bình thường, không phải màu xanh đen của tử thi. Giữa thành phố này chỉ có thể là người sống, nhưng từ sau thảm họa, hắn chưa từng gặp một ai khác còn sống sót. Nghĩ đến đây, hô hấp của hắn trở nên dồn dập, liệu đây có phải là một cái bẫy? Hắn ghi nhớ vị trí đó rồi nhanh chóng quay về hang trú ẩn. Trong hang, Hứa Thanh lấy ra một cái thẻ tre. Đây chính là thứ hắn tìm kiếm bấy lâu nay, đó là một bộ công pháp tu hành tên là Hải Sơn Quyết. Chính ngày trước, một vị thần linh hình nửa khuôn mặt trên trời đã mở mắt và cái nhìn của nó đã biến cả khu vực này thành cấm địa. Trong lúc thảm họa xảy ra, Hứa Thanh đã thấy một luồng sáng tím rơi xuống khu vực đông bắc của thành phố. Hắn tin rằng đó là một cơ duyên và mục tiêu của hắn là tìm ra nó. Và gã người sống hắn vừa thấy lại ở đúng khu vực đó. Trong lòng hắn thầm nghĩ, chẳng lẽ có liên quan về ánh sáng tím? Suy tư một lát, Hứa Thanh quyết định ngày mai sẽ quay lại đó để điều tra, dù hắn biết đó có thể là cạm bẫy. Trời sáng, hắn chuẩn bị vũ khí rồi lên đường. Thiếu niên không đến thẳng mà leo lên một nơi cao để quan sát. Và rồi, hắn đứng hình mất 5 giây. Người kia vẫn ở đó, vẫn quần áo chỉnh tề, vẫn dựa vào tường trong tư thế giống hệt ngày hôm qua. Thấy thế, Hứa Thanh quyết định ở đây ẩn nhẫn quan sát. Với sự kiên nhẫn của một thợ săn, hắn nằm phục kích quan sát suốt 3 canh giờ, nhưng gã người sống kia vẫn bất động. Vậy là hắn ném một hòn đá để thăm dò. Không ngờ, cái xác ngã xuống, để lộ ra một khối thủy tinh màu tím đang phát sáng. Không một chút do dự, Hứa Thanh lao đến như một con ưng săn mồi, chộp lấy khối thủy tinh rồi biến mất. Trên đường về, mang theo khối tinh cầu màu tím, hắn kinh ngạc phát hiện vết thương chí mạng trên ngực đang lành lại với tốc độ không tưởng, thể lực cạn kiệt cũng được hồi phục. Đây tuyệt đối là trí bảo, nhưng làm sao để cất giấu nó? Hứa Thanh suy nghĩ một lát rồi đưa ra một quyết định táo bạo. Hắn rạch lại vết thương trên ngực mình và nhét thẳng khối thủy tinh vào trong cơ thể. Ngay lập tức, một tiếng nổ vang lên trong thân thể, linh khí từ 4 phương 8 hướng không ngừng lao tới. Hứa Thanh lập tức vận hành Hải Sơn Quyết. Cơ thể hắn được thanh tẩy, tạp chất bị đẩy ra ngoài. Khi mở mắt ra, một cảm giác mạnh mẽ chưa từng có lan tỏa khắp toàn thân. Nguyên lai, hắn đã đột phá ngưng khí tầng 1. Cùng lúc đó, một chuyện lạ xảy ra. Bên ngoài, trời không còn mưa, không còn tiếng gào thét, một tia nắng chói mắt chiếu vào, mây máu đã tan, cấm khu đã mở. Sau nhiều ngày, Hứa Thanh lần đầu tiên bước ra dưới ánh mặt trời, hắn không rời đi ngay mà lặng lặng thu gom tất cả thi thể trong thành, chất thành đống và hỏa táng. Nhưng đúng lúc này, nguy hiểm mới xuất hiện. Từ xa vang lên một giọng nói có chút thô kệch. Ta nói làm sao trên đường đi tới, không hề trông thấy thi thể, thì ra là vì có một tiểu tử ngốc. Nhìn theo hướng thanh âm phát ra, Hứa Thanh thấy một team gồm 7 tên thập hoang dã hung tợn đã tiến vào thành. Bọn chúng là những kẻ nhặt rác, đứng đầu là một gã to con vác rìu khổng lồ. Dùng ánh mắt như kẻ săn mồi nhìn vào kẻ đang đốt xác, tên đô con kia ném thẳng cây chiến phủ tới trước ngực Hứa Thanh. Đến đây thì cũng hết tập 1 Quang Âm Chí Ngoại. Nếu thấy hay, hãy ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để mình có thêm động lực làm tiếp nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.